Màu sắc. Đỏ, màu đỏ. Quả táo màu đỏ. Quả dâu tây màu đỏ. Quả cà chua màu đỏ. Trái tim màu đỏ. Xe cứu hỏa màu đỏ. Vàng, màu vàng. Quả chuối màu vàng. Cây dù màu vàng. Đôi giày màu vàng. Cam, màu cam. Quả cam, màu cam. Cà rốt, màu cam. Quả bí ngô, màu cam. Con cá màu cam. Hồng, màu hồng. Bong bóng màu hồng. Cái nón màu hồng. Bông hồng màu hồng. Xanh dương màu xanh dương. Giọt nước có màu xanh dương. Quyển sách có màu xanh dương. Bình nước có màu xanh dương. Tím, màu tím. Chùm nho màu tím. Cà tím có màu tím. Hoa màu tím. Món quà màu tím. Cái áo màu tím. Xanh lá màu xanh lá. Lá cây màu xanh lá. Quả lê màu xanh lá. Con ếch màu xanh lá. Nâu màu nâu. Con gấu màu nâu. Sô cô la màu nâu. Cái ghế màu nâu. Cái ví màu nâu.